And if you have to choose between, for example, seated overhead press and standing overhead press, you're choosing standing overhead press as well, because you will use more muscles, it will be harder, you have to balance, and it's better for your spine as well. Yes. Because it's not compressed against the seat, you're just standing, yeah? You're balancing it, yeah? Tập bài tập đẩy vai qua đầu. Yes. Đẩy vai qua đầu thì đặt vai đẩy nặng qua đầu ấy. Thì nếu mà tập đứng đẩy hoặc là ngồi ghế đẩy thì nên chọn đứng đẩy, vì lúc đấy cái cơ thể mình cân bằng hơn, mà cố lực nén vào cái cuộc sống của mình đã giảm bớt được so với như ngồi ghế. So, any questions? Stand. Cannot sit. Also, if you have to choose between Smith machine and just the regular barbell, then you use regular barbell, not Smith machine, because Smith machine is also making it easier. You don't have to balance, yeah? Tức là hoặc là khi mình chọn giữa tập với cả máy Smith machine hoặc là tạ rời thì mình cũng sẽ tập với cả tạ rời, thì khi mình tập với máy Smith machine nó sẽ giúp mình rất là nhiều, mình không cần phải cân bằng. And that's all. Okay, Shumari is harassing me all day. I forgot to tell you. Oh yeah, she wants a body measurement, right? No. No. She already had this. She wants a previous measurement. She wants to train. Okay, I heard something about the plank. What is it? No, because yesterday I talked to Anna and she asked me what exercises for the core and everything, and I said that that there are two kinds of exercise: the motion, movement that you move, and stabilization. Yeah. And the plank is for stabilization. You have so many types of planks that you don't have to get bored with it. You can do different ones, and you can also make it longer and harder each time. Yeah? So, and after that, you feel it's ready, then you can go to movement and everything. Yeah. And for example, this girl from the red hair, she was doing. In my opinion, she could do more planks and stuff like that because she's still not like really fit. That's it. I don't do that. Okay, as Chess said, core workout, there's stabilization and mobilization exercises. Tức là như mình sẽ nói để ép đập phần co có hai động tác, một là giữ bền vững, hai chuyển động. Usually you start with stabilization exercise. Thì thông thường mình sẽ bắt đầu tập với cái bền vững trước. Then you go into mobilization exercise. Sau đó thì mới đến chuyển động. But now, there is a studies that shows you don't need to do mobilization at all and your core can be at least strong. Bây giờ thì sẽ học một cái để nghĩa là không cần phải tập cái chuyển động nữa, mà cái phần co mình cũng khỏe được. Chả nào mấy đứa nó cũng bắt tập bụng không được chuyển động. Okay, this is a new methods of thinking. You see, like fitness is also growing. Every day is changing. How athletes train in the 1980s, 1970s, and how athletes train now is so much different. Now we have much more advanced method of training. Tức là fitness thì nó thay đổi theo thời gian, theo cái phương pháp bây giờ. Cũng như những thập niên trước rồi bây giờ thì nó thay đổi rất nhiều cái. Okay, fitness is something like IT. IT is every time developing. Right? Fitness is also developing. Tức là fitness nó không giống như công nghệ thông tin, nó luôn luôn không ngừng phát triển, thay đổi. But the problem with trainers is not every trainer keep on studying and improving their skill. They studied 20 years ago, they just stick to that. They're not growing. Vấn đề là về huấn luyện viên không chịu học mà hỏi thêm để cải thiện nâng cao kiến thức của mình ra đề ra. Whereas people in the IT field, they are always studying and they have to grow and they are growing. That's the difference between IT field and trainers. Về công nghệ thông tin thì người ta luôn luôn là học hỏi và phát triển nâng cao hơn. Đấy là sự khác biệt giữa IT và fitness.
So you guys can be a trainer like what you learned 20 years ago, you apply the same thing. Or you can be like the modern age trainer like chess, maybe myself, or I don't know, who keep on reading and keep on developing your knowledge and you keep up with the trend. Tức là bảo là mình muốn mãi là dậm chân tại chỗ hay là mình sẽ phát triển lên cái tầm cao mới như là ông Lý hay là khác. Okay, one of the ways of looking at core training is Flexion. anti-flexion, anti-rotation, anti-lateral flexion, anti-extension. Okay, like Steps. flexion, this is flexion. Flexion of the spine, right? It's flexion. Rotation, you all know, right? The core can rotate. Rotate. Lateral flexion, okay, and extension. Okay? Anything that you do to prevent this movement is also working your core. Lateral flexion is here. Lateral flexion. But anything that you do to prevent that motion is actually working your core. You know what's prevent? Yeah. You know, right? Okay, for instance. Vẫn chui ông ấy đang dùng máy cũng còn cố ngồi đấy. Okay, this is a rotation exercise. Correct? But if I just hold here, I'm preventing rotation. Preventing. This is an anti-rotation exercise. It's working the Flexible. If I relax my muscle, it's going to pull me back, right? So it's anti-rotation. From here I fix. It's anti-rotation exercise. Tức Explain to them. là các cái loại bài tập như ở trên bảng thứ nhất là giãn này, thứ hai là quay hai bên, thứ ba là nghiêng này nghiêng kia với một cái mở vẫn, thì ông bảo những cái loại bài tập này nó không, nó gọi là ngăn chặn những cái này thì nó cũng nó làm việc cho bụng. This is lateral flexion, correct? But if I just hold this and prevent it from holding me, it's anti-lateral flexion. Đấy, ví dụ như bài tập kéo, nó bình thường là kéo hẳn sang này, nhưng mà bây giờ chỉ giữ nguyên như thế thì nó gọi là anti-lateral flexion. Cái thứ ba, This is a flexion, correct? But if I just hold this way and brace my abs, it's anti-flexion. Sorry, this is flexion. This is Flexion. anti-extension actually. anti-extension. Anti-extension. Because if I let go, it's extending, right? So if I hold this is anti-extension, working my Tức là ví dụ abs. cái bài cầm gập bụng thế nhưng mà chỉ giữ này không thì nó là cái vùng là anti-extension. Chỉ giữ không thế mà bụng mình làm nó căng hết ra thì nó không có được. This is extension, correct? Extension. So I'm doing extension. When I stop this and control my core, this is anti-flexion. Tức là ví dụ là cái động tác kéo lên thế thì nó là extension, nhưng mà mình giữ Control. nguyên đấy, mình không kéo nữa thì nó sẽ là loại cái thứ nhất là anti-flexion. Okay, so there's latest study showing that if I don't do any flexion, any rotation, but I just resist all the movement, it's enough to develop the whole core and it protects the spine. Tức là theo nghiên cứu người ta bảo là khi mình tập những động tác đấy mình không cần phải làm đủ cái động tác, mình chỉ cần giữ nguyên thế để nó tập cho phần core của mình và nó không ảnh hưởng đến cuộc sống. Okay, this is a modern new research proof this. Đây là những nghiên cứu mới nhất của chứng minh là Okay, it keeps your spine healthy and your core as strong as possible. và phần core của mình phải rất có thể. So if you look at all these are all stabilization exercises. It's no mobilization. You're not moving. All stabilization, right? Đây là những cái gọi là không chuyển động. So if you look at a plank, what is that? Stabilization. Plank is a what? Underwear. Tức là nếu mà plank thì nó là cái nào trong bốn cái này? Flexion. Plank is an Flexion. anti-extension exercise. Extension. Plank is actually Then the drop. Extension. if I Oh, yeah. plank is like this. Okay, if I relax, that's very here, right? This is extension. Yeah. So it's an anti-extension exercise. Go to this. Side plank, relax. You see, right? So it's anti-lateral Lateral flexion. flexion. Anti-rotation. If you put your leg here,
and you put your hand here, you relax, you're actually dropping here, right? So this is maybe an anti-rotation exercise. So it's proven that it is more efficient, except for sport specific. Sometimes in certain sports you have to do movement, but they say that it works better, it takes care of your spine, you got no spinal problem later. When you get older, so you got no problem, and your core will be as strong as somebody who's doing mobilization. Tức là nếu mà tập thể thao kiểu thì người ta có thể tập cái chuyển động, nhưng mà như người ta đã nói thì những cái bài tập như này thì nó tốt mà nó sẽ không ảnh hưởng đến cuộc sống của mình, và khi mình già đi thì nó sẽ... So do you still do movement exercise? Yes, maybe you still need movement for maybe like power. But power you need to move because you need speed and strength together combined. Tức là khi mà mình, tất nhiên là mình vẫn có thể tập những động tác chuyển động, nhưng mà chủ yếu là để tập cho power, kết hợp giữa cái strength và cái speed, kết hợp với nhau, tốc độ và sức mạnh. It's especially for sports. People that do sports, they need that movement, they need that power. But if you're not into sports, your general fitness, you don't really need that choice. Chủ yếu là cho những người tập thể thao thì người ta có thể cần cái power, thì người ta cứ tập những cái bài chuyển động thôi, nhưng mà nếu mà cái fitness thông thường thôi thì không cần thiết lắm. Okay, so good question. So this is something new. Try to understand this when you exercise. When you do an exercise, try to see what is it. Is it anti-flexion, rotation, lateral flexion, extension, or is it a flexion exercise? Is it a rotation? When you do an exercise, you might actually see what category it belongs to, because your core can only work in this four direction. Đấy là một câu hỏi tốt, và bây giờ mình biết những cái này thì mình để tự nghiên cứu xem nó là như thế nào, cái gì áp dụng. So if you guys keep on doing your sit-up, your crunches, or your machine crunch, your decline sit-up, you're only working on flexion. Đầu tiên mà mình tập bụng, mình sit up rồi gập bụng các kiểu này thì nó chỉ là flexion. And you know why people who do only flexion get a lot of back injury? Và mọi người biết A lot of back problem, những người chuyên tập những cái đấy thì rất nhiều người có vấn đề về lưng dưới. Your abs can be so strong. Every day flexion, you can do 100 kilo flexion, but you get low back problem. You know why? Tức là người ta có thể bụng rất là khỏe, có thể lên bụng 100 cái, nhưng mà lại lưng dưới bị đau. Vấn đề mọi người biết tại sao không? Because your spine is only strong in this motion. In daily life, if you're going to pick up something, you see, I'm moving. I'm not moving directly. If I'm this motion, I'm picking up something, I'm very strong. My abs are supporting. But if the moment I go slightly to this side, it's no more supported. Your spine is only strong this way. Your muscles only support you this way. The moment you go like this or you rotate, you don't have the strength already. Cái lý do là vì khi mà mình tập cái động tác gập bụng như thế này thì nó chỉ, cái cuộc sống của mình nó chỉ khỏe với cái động tác mình cúi xuống mình gập thẳng. Còn nếu mà khi mà mình quay sang một bên hay là mình vặn hai bên thì nó lại không có sức mạnh nữa. Okay, so work your core in all direction. All these four movements you must be there. Extension, lateral flexion, combination, rotation, everything. Then your core is really strong in all direction. If not, your core is only strong here. Because you're so focused on the six packs muscle, all the rest you don't care. Tức là vì thế thì khi luyện tập bụng hãy luyện tập cả bốn cái hướng này, không chỉ luyện tập mỗi cái hướng thẳng kia, vì lúc đấy thì mình luyện tập cả bốn hướng thì cái phần core của mình rất khỏe hơn tất cả mọi hướng. Okay? How many times have you guys seen people with so strong abs, still get back problem, still get slip disc? How many times have you seen? Many of your friends, maybe trainers, whatever. Tức là rất nhiều lần mình có thể thấy những người bụng rất là khỏe nhưng mà vẫn bị đau lưng dưới. And you know what's the funny thing? They get this back problem not when they're lifting heavy. They just outside picking up something, they get it. When they sneeze, they get a slip disc or herniated disc. When they sneeze, that means there's nothing to stabilize the spine in different directions. They're only in that only plane, only the sagittal plane only. Rất nhiều người đã bị đau lưng vì tập bụng như thế, mà rất là người ta nhặt cái gì đấy, ví dụ người ta bị đau, người ta hất gì cái người ta bị đau. If you guys still want to do it yourself, by all means carry on, but don't do that to your clients. They deserve something better. You make sure your clients, you want to do only your flexion, you want to keep on doing your sit-up crunches until you die, it's your business. But your clients, you make sure you do all this so that their spine is really protected. It's your job. Tức là cái việc luyện tập của mình
I tập mỗi cái bụng thẳng này như nào chết mình cũng không sao cả, đấy việc của mình. Nhưng mà khi mà tập luyện khách hàng thì phải tập luyện đủ 4 hướng này. okay, and if I see you guys only giving your client this, I will step up because it's part of my job to give the clients or members here the best training. Tức là khi mà nếu mà ông nhìn thấy mình training cho khách mà tập mỗi cái hướng bụng thẳng kia thì ông sẽ can thiệp vào, và vì đấy là công việc của mình, ông ấy phải đảm bảo là khách hàng nhận được cái sự training tốt nhất. Okay, so do you have to train your core at all? Sometimes they say when you do compound exercises, you don't have to work your core because your core is already working. Why? Sorry. When you do compound exercises with barbells and all that, you don't have to actually work your core. Your core is already working. Tức là ông ở kia mình tập những bài tập mà không thao, bài tập kết hợp đấy thì mình thậm chí là mình không cần phải tập phần co nữa, vì nó cũng chính khi mình tập những bài công thao đấy nó cũng tập vào phần co rồi. Okay, why? Vì sao? Look at a squat. When I do a squat, if I'm relaxing, I'm not focusing on my core. What happens? Tức là ví dụ như bài tập I'll actually drop forward, correct? When I drop forward, it's a flexion exercise, correct? So I'm doing anti-extension when I'm doing my core. When I'm doing a squat, ví dụ như là anti-flexion. ví dụ như là squat thì khi mà ông ấy xuống chẳng hạn, mà nếu mà mọi người nghĩ ông không dùng phần co thì chuyện gì xảy ra, nó sẽ đổ người xuống phía trước. When I relax, I'm going this Và way. khi mà tập cái squat đấy thì có nghĩa là đang tập cái phần anti flexion trên cùng. Anti-flexion, anti-flexion. Yeah, so it's Anti-flexion, yeah. So and I'm then doing when you do anti-flexion. deadlift, The extension also. Anti-flexion is extension. But I'm not moving, I'm not doing extension, I'm not doing this, but I'm just anti-flexion. I'm preventing the flexion, correct? Anti flexion. If I do a example, single leg, single hand dumbbell press. it's a I'm long doing term. this. Flexion nghĩa là gập, còn extension là duỗi. What will happen if I relax my core now? My dumbbell is here. I will actually stopping here, correct? So I'm actually fighting this. It's anti-lateral flexion. Because I do it, my core is working. Shoulder press. Shoulder press with dumbbell. Pull down. Just imagine you're holding here and you're relaxing your core. Or maybe here, maybe here, maybe also here. If you go more here, it's more anti-lateral flexion. So you're working your core, you're doing it. Yeah, so many directions. That's why your core, whenever you do compound exercise, that's why I say don't do like spin machine or all that. Not really working your core and your stabilizers. Tức là Do free weight. ví dụ như là tập những cái compound hay là như là shoulder press chẳng hạn, thì khi mình tập mà mình không sử dụng phần co thì mình có thể nó đổ từ trước hoặc là đổ sang bên này. Thì khi mà mình tập những bài đấy thì ông khuyên mình không nên tập máy Smith machine ạ, vì khi mà tập Smith machine thì nó không tập nhiều phần co. Okay, look at the deadlift. Deadlift is a movement exercise, but your spine is stable. If it's a mobilization exercise, your spine will be like this. Your spine also moving, right? Now your spine is fixed. Although it's a movement exercise, it's stability exercise for the spine. Ví dụ như ở bài tập deadlift này thì nó là một bài tập cho bền vững là phần co của mình. Okay. So what happens if I doing deadlift? My core is not activated. I'm going to drop like this, right? So deadlift is actually anti-flexion also. That's why it's working your back. Go back. Ví dụ như bài tập deadlift đấy, nếu mà mình không sử dụng phần co nó sẽ đổ vào phía trước, cho nên nó là anti flexion. This is a very good exercise for your core. Cable press like who was doing Alex. Doing yesterday, right? If you see, if I relax my core, it's better if you can do it 2 legs at a time because it's not destabilized. If you do this, you're working more on your core. What happens when I relax? It's going to pull me back, right? So it's anti-extension. It's working your core very well. Ví dụ như là phần nhông tứ tập cái động tác để ngực nhẹ nhóm để hai chân bình thường ngang với nhau thì nếu không sử dụng phần co, phần bụng bên dưới thì nó sẽ đổ ra sau, đúng không? Ngửa ra sau thì suy ra nó là anti-extension đến cùng. So that is one of the reasons where, especially when you do heavy, your core is really working without you doing it, without you doing the crunches. You won't feel the burn, but it's working. Tức là lý do là khi mình tập những bài tập nó nặng thì tất nhiên là phần bụng, phần co mình cũng hoạt động.
So when a person does a total body workout with compound exercises and free weights, and they strip off their fats without doing any exercises, they will still be able to see their core muscles, they will still be able to see their external obliques, their six-pack muscle is visible, if they take care of their food and they cut down their fat. Tức là đối với những người ta tập total body workout, free weight với cả compound exercise thì người ta không cần phải tập những cái bài bụng thẳng hay là thế nào đấy, người ta chỉ cần quan tâm chế độ ăn uống, cắt cái lượng mỡ của người ta đi thì người ta có thể vẫn nhìn thấy external oblique hay là sáu múi. You bring your body fat down to 10% and less, you can see your six-pack abs confirm. 10% and less for men. For women, you go less than 15%, you can already start seeing your six-packs. 10%. Men, 10% fat and below, you can start seeing your six-packs already, without doing any ab exercises. Tập bài đấy và cắt cái lượng mỡ của mình chỉ dưới 10% có thể nhìn thấy cái cơ sáu múi rồi. Women, you go to 15%, 14%, 15 and below, you can start seeing your six-packs abs. Đối với con gái thì gần dưới 14-15% có thể nhìn thấy sáu múi. Okay, so don't waste your time and your client's time doing so much of exercise. The only reason I do ab exercise, or any good trainer will do ab exercise for the client, is to protect the spine. That's all. Tức là cho nên đừng lãng phí thời gian tập cái đấy cho tập bài bụng đấy cho mình hay là cho khách hàng mình. Lý do ông tập bụng hoặc với một số người khác tập bụng chỉ đơn giản là để bảo vệ cái cuộc sống. Protect the spine and strengthen the spine, because when the spine is strong, your lower body and upper body can do more work. Maybe you can handle more weights, more advanced exercises. Tức là bảo vệ cái cuộc sống của mình và làm cho cuộc sống của mình khỏe hơn. Thì khi cuộc sống khỏe hơn thì thân trên thân dưới để làm việc nhiều hơn và tập bài nhiều hơn. That's the only reason why an intelligent trainer will do core for the clients. It's not for to create a six-pack. It's not to make the abs beautiful. It's for function. Đấy là lý do vì sao mà những người huấn luyện viên thương binh người ta tập những phần co cho khách của người ta không phải là vì để hiện sáu múi mà để khỏe cho cuộc sống của mình, để nhằm vào cái mục đích, cái chức năng hơn là bên ngoài. Okay. Good question. You see, you ask one good question. That from that question you can actually grow into a lot of topics. So good question. Ask good questions. Tức là hỏi câu hỏi hay, vì từ câu hỏi đấy có thể mở rộng rất nhiều những cái liên quan đến. If she never asked that question, I wouldn't have gone into this, or Chess wouldn't have explained so many things. If you have questions, ask it. Đấy, từ những một câu hỏi đấy mà mở ra rất nhiều những cái. Okay, let's go into